Vâng, thưa quý vị và các bạn, hôm nay thì tôi cũng vừa mới nhận được một viên pin xe điện. Viên pin này thì ông em mới mang đến lúc chiều. Hôm nay tối tranh thủ tháo ra. Đây, bây giờ là 10 giờ tối. Thì tháo ra thì nhìn thấy tình trạng này anh em ạ. Quả này thì đúng là tôi cũng luôn, không biết là bác nào bác làm cái việc này. Đây thậm chí là còn không phải là pin theo cái dạng mà 18650 tiêu chuẩn nữa, mà là cái dạng pin mà là đèn pin đấy. Đây này, có một cái đầu lồi này, lồi lên đây này. Không biết là bác nào đã tháo ra và thay 4 cái cell pin này vào. Màu tím. Cái dàn cell pin cũ của nó thì là pin xịn nhá. Đây, hàn như thế này. Thậm chí rằng là còn hàn không đúng kỹ thuật nữa cơ. Cũng cắt kém hình chữ V này để hàn cho ngấu, nhưng mà hàn như thế này thì tôi không thể chấp nhận được. Hôm nay mang sang chỗ ông em, ông Dũng. Anh em làm với nhau cho nó có tinh thần, buổi tối làm buồn lắm. Đây anh em ạ, cái trường hợp này là phải phối hợp lại thì mới vừa quay vừa đo được. Thì bây giờ tôi sẽ đo điện áp của từng hàng một. Đây là hàng thứ nhất này, là rồi 4.0V. Hàng thứ hai 3.87. Cái này là hơi lệch rồi. Hàng thứ ba là 4.0. Hàng thứ tư rồi 3.98. Tạm được. Hàng thứ 5 3,7 thôi hỏng rồi gần. 3,7 là tụt rồi. Rồi cái hàng màu tím huyền thoại 3,7. Hàng tiếp theo 4.0. Rồi như vậy thì theo như kinh nghiệm của tôi xác định thì cái khối pin mà xe điện này thì có khi là phải thay cả dàn. Phương án xử lý của tôi là tôi sẽ đo từng hàng một. Và tiếp theo thì tôi sẽ cân bằng và sạc no lên. Sau đấy tôi sẽ đưa vào xe để tôi xả thử. Chạy 10 cây, 20 cây gì đấy. Sau đấy tôi sẽ tháo ra và tôi đo áp tiếp. Và nếu như nó vẫn lệch áp thì tôi phải thay cả dàn cell này. Thế không biết là anh Dũng hướng xử lý của anh như thế nào nhỉ? Thì cái bây giờ thì một hàng cell này chắc là cái bạn chủ xe này hoặc là ai đó làm thì người ta thấy chết một hàng cell này rồi. Người ta lại lấy pin của đèn pin để người ta lắp vào. Và pin đèn pin thì nó xả, dòng xả nó chỉ được khoảng 5 đến 10 A thôi. Mà nên là chủ xe bảo là khi cắm vào máy dầu xe là chỉ quay được động cơ không có tải, tức là chưa có người ngồi là quay được một cái là ngắt. Thì đúng là rõ ràng rồi. Bây giờ cái khối pin này thì không biết là lấy đâu ra được 4 cái viên như thế này để bù vào cái khối pin này. Bây giờ mình sẽ tách từng viên một ra thì rồi cân áp lại, xong rồi đo lại nội chở nội chiếc các kiểu. Đúng rồi, cũng như là chúng tôi sẽ phải tách toàn bộ cái khối này ra, xong rồi đo lại nội chở lọc lại. Xem còn tận dụng được cái gì thì tận dụng thôi. Thật ra đây là cái phương án mà để kinh tế nhất cho khách hàng thôi, chứ còn nếu như gặp phải tôi thì tôi sẽ thay cả dàn ngon lành luôn, nhưng mà như thế thì tốn lắm quý vị ạ. Này là một cái việc nếu mà thay cả dàn này là cũng vài triệu đấy. Gặp phải tôi thì không bao giờ tôi làm này. Nếu mà khách mà ép là tôi trả về thôi, chứ tôi không cố. Cái trường hợp này là cố nó tai hại lắm. Nó vừa tốn tiền vừa mất thời gian mà nó không hiệu quả. Đây này, cái thép này sâu hẳn vào trong cái viên pin để hàn. Để buộc cho chắc. Để buộc cho chắc, cái đây gọi là buộc chứ không phải là hàn. Anh Dũng đã lột ra rồi thì cho anh em xem này. Đây là viên pin này, là tôi nhớ không nhầm là cái viên pin mà lắp trong cái máy trợ giảng của mấy cô giáo. Viên pin mà nó vô cùng yếu về mọi mặt luôn, yếu về cả dòng xả lẫn cái dung lượng luôn. Đây anh em ạ. Tháo cái mặt bên kia xong, bây giờ lại bắt đầu cái mặt bên này. Đúng ra nếu mà mày mà có anh Dũng, anh ấy chịu khó, chứ như tôi là tôi quẳng lâu rồi đấy. Anh em đã nhìn thấy cái thùng pin mà tôi vứt đi chưa nhỉ? Mà nếu như cái viên nào mà còn chạy được thì tôi để dành rồi tặng anh em, chứ không có chuyện mà lắp vào đây đâu. Nhắc đến mới nhớ hôm nào làm cái video tặng quà cho anh em đấy, chứ không thì lâu anh em lại quên mất tôi. Quà thì vẫn đang sẵn sàng nhé, nhưng mà có điều là tôi phải sắp xếp thời gian để tôi làm, vì làm cái này nó nói thế thôi, nó vừa tế nhị. Của cho thì không bằng cách cho. Đây quý vị ạ, đây cũng là viên pin 18650 nhé. Dung lượng những 5.000 cơ. Vâng, tôi quá bất ngờ dung lượng 5.000. Nhưng mà thực tế mà nói thì may ra thì được 500 mAh. Cái viên pin này tôi gặp nhiều rồi, may ra thì được 500 thôi nhá. Và đây là một bác thợ nào đấy đã hàn vào đây, và cái viên pin này thì nó nóng quá thì nó đã bị phồng cái đầu lên rồi. Và viên pin này có hai cái lỗ.
Bây giờ tôi mới được biết là hai cái lỗ này thì bác đã luồn que thép vào và buộc. Tôi dùng từ buộc chứ không phải hàn được. Tôi có thỏa thuận lại với bác khách rồi. Bác khách bảo có khi nếu yếu quá phải thay cả dàn. Thì bây giờ tôi vẫn làm cái việc như nãy tôi đã dự định là tôi sẽ đo và chia làm 3 loại. Một là vứt đi, 2 là ngon và 3 là trung bình. Có khi sau này cái loại ngon lại để tặng cho quý vị cũng nên. Nếu như mà cái số lượng pin tốt mà nó kém quá thì tôi sẽ thay cả dàn cho khách luôn. Đây, anh Dũng đang nỗ lực để đo xem cái viên pin này nó ra cái gì. 3,76V, 0,91. Và nội trở khủng khiếp luôn. Nội trở 91 thì còn làm ăn gì nữa. Đây, quả cục này chắc hẹo rồi. Không thấy lên nội trở gì. Thì hôm nay thì sang bên nhà anh Dũng để kết hợp cho anh Dũng anh tháo. Để tôi cầm máy quay tôi quay thì chán tháo rồi. Chứ nếu như mà ở nhà tôi thì tôi sẽ đưa vào cái máy đo điện trở của tôi và cái máy test sâu nữa. Đây là cục này không thấy lên gì này, có khi cục này là hẹo rồi này. Đây bây giờ nhờ anh Dũng là đo bằng cái đồng hồ cơ này xem. Đồng hồ vạn năng xem là có lên điện áp không. Đây rồi, 0,8. Rồi. Ở đây. Rồi, cục này là 0,8 thì chắc là vứt đi rồi. Cục này nằm trong khối mà điện áp như thế là vứt đi rồi nha quý vị. Đây tôi để riêng ở đây, tí là đánh dấu X vào. Đây, cục này cũng đi à? Vâng, cục này cũng hẹo luôn. Đây là cái video mà tôi làm chơi thôi nhá. Về mặt kỹ thuật thì nó cũng là nôm na như vậy thôi, nhưng mà tôi chưa đi sâu vào kỹ thuật. Làm chơi cho anh nha. Đây cục này cũng hẹo luôn này. Thầy cái viên pin này rồi. Cái khối pin này thì một số viên pin nó hẹo rồi. Và đây là dấu hiệu của cái việc mà phải thay dàn mới rồi quý vị ạ. Và đây cục này cũng vậy. Chỉ cần 4 viên như thế này là tôi đã xác định là phải thay cái dàn mới rồi. Mặc dù những viên còn lại đang còn sống nhé, đang còn điện áp. Đấy, cho nên là cái phương án này đã xử lý rồi. Nhưng mà nếu như tôi mà là người thợ trước tôi cũng sẽ không thay 4 cái viên pin này. Và nếu như giả dụ như mà tôi mà mềm lòng mà tôi thay thì tôi thay 4 cái viên pin mà nó tử tế, chứ tôi không thay 4 cái viên pin này. Mà tôi nghĩ rằng là cái bác thợ trước là bị ép thôi. Chứ tôi cũng không có ý kiến gì, không có cái nhận xét gì về bác thợ trước cả. Rồi, cảm ơn anh Dũng. Thì bây giờ tôi sẽ làm việc với khách để mai có một cái phương án mới để tiếp tục quay video cho anh em xem là cái phương án nào nhá.